Thánh tâm Chúa Giêsu ơi, Luca chương 15 câu 3 đến 7. Anh em hãy chia vui với tôi, vì tôi đã tìm thấy con chiên lạc. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Luca. Khi ấy, Chúa Giêsu phán cùng các người biệt phái và lột sĩ dụ ngôn này rằng: ai trong các ông có 100 con chiên, và nếu mất một con, lại không để 99 con khác trong hoang địa, mà đi tìm con chiên lạc cho đến khi tìm được sao. Và khi đã tìm thấy, người đó vui mừng, vác chiên trên nhà, kêu bạn hữu và những người lân cận mà nói rằng: anh em hãy chia vui với tôi, vì tôi đã tìm thấy con chiên lạc. Cũng bảo các ông, trên trời sẽ vui mừng vì một người tội lỗi hối cải, hơn là vì 99 người công chính không cần hối cải. Đó là lời Chúa.